Đây là cái cục nguồn của cái bộ cái router xào mì. À, còn đây là cũng cục nguồn cho router cho camera này của Việt Nam, là made in Việt Nam, mới biết luôn. Đây cái mạch của Việt Nam này. Không có cái gì hết trơn. Còn của xào mì nè, xào mì là có cuộn lọc đầu vô nè, tụ lọc đầu vào tới 2 tụ luôn. Có điện trở để gì đó nè, RTC gì nè, để giảm dòng, rồi cầu chì nè, xong có tụ lọc đầu vô nữa, quá trời quá đất luôn. Rồi nguyên cái dàn mà cao tầng á, nguyên cái dàn điện áp cao lộn, là có đổ keo lên cho nó chắc chắn nè. Còn lọc đầu ra thì bình thường thôi, nhưng mà cái này nó dở là nó không có bảo vệ quá dòng, nên là đứt rồi, mới sửa lại. Chỉ cần là chập ngõ ra một cái là đứt cái short key liền. Còn cái con IC ở đây thì cũng bình thường, không có gì lạ. Còn cái đồ của mua trên Lazada nè, thậm chí là made in Việt Nam không có gì hết trơn. Không có, nhưng mà bự hơn nữa, làm cái xác thiệt là bự, hoành tráng, hoành tá tàn luôn. Còn cái này hồi xưa là tôi tính là cho nó hư luôn, nên là tôi cưa luôn rồi, nó mất cái vỏ luôn rồi. Quá ngon luôn, đặc biệt cái cục này nha. Cái cục này là hiện nay là trên Lazada là tôi chưa kiếm được cái cục này. Đợt này là tôi quan trọng cái nguồn lắm. Cái nguồn trước đây là tôi cũng xài đơn giản, nhưng mà đợt này là nó, cái chỗ nhà tôi là mấy cái ổ điện á, nó không có cắm vô chân, nó không có sát, thành ra nó sạc sạc điện á. Thì với một thời gian dài như vậy là tôi bị chết một cái modem Viettel. Rồi nó bị chết đó là không vô internet được, wifi thì vẫn phát, nhưng mà chắc nó hư cái phần quang. Rồi chết thêm một cái KB Vision camera đó, chết cái phần wifi. Bây giờ nhấn nút nguồn lên là nó đầy đủ hết, là chớp đèn, chớp mấy cái, rồi có tiếng kêu tít tít gì đó, rất là bình thường. Nhưng mà không có kết nối được, kiểu như là cái phần wifi nó chết. Thành ra là bây giờ là cái nguồn mà cho camera, cho modem rồi á, tôi kỹ. Cái nguồn mà cho modem là con vậy chứ nó quan trọng nha. Tại vì tôi thấy ngoài Hà Tĩnh là cũng có xài cái modem của VNPT á, là của ZTE. Thì nó bị như là khi mà nhà nước cúp điện á, mấy ổng gần hai cúp điện bậy bạ, mấy ổng sửa gì cái mấy ổng cúp nguyên khu á. Cái cúp xong khi mà có điện ra lại là modem nó không vô, nó không kết nối mạng được. Nó module quang nó không vô được, tức là dẫn wifi nhưng mà vô internet không được. Về tôi để ý mấy lần á, lần nào là tôi cũng rút camera ra chờ mà bao nhiêu giây vậy á, rút điện ra sau đó cắm lại cũng không được. Cuối cùng là phải nhấn nút reset, đang có điện mình nhấn nút reset, mình giữ một tí, sau đó quay lại là mới vô được. Tức là cái nguồn điện là hiện nay là độ điện có thể ở Sài Gòn thì nó đảm bảo, hoặc là những cái công trình tòa nhà lớn á. Còn ở cái nhà dân của mình nhiều khi là mình sơ sài quá, là cái cục nguồn nó phải tốt, chứ nguồn bèo bèo là mấy thiết bị nó bị hư hết trơn, nó không bền. Nên đợt này tôi kỹ cái vụ nguồn lắm, nên là mới làm cái video này là bất ngờ. Tưởng cái thằng xào mì đó, thằng tào lao mà ai về nó làm cục nguồn quá trời ngon luôn. Nó làm kỹ mà có 1 A 2 A nha, mà nó kỹ ơi là kỹ luôn, quá là kỹ luôn. Hai cục điện trở 10 ôm. Bây giờ cắm điện đây nè. Đó, coi như là không tù áp luôn. Dòng nữa, vậy là về rồi, dòng nữa ampe. Bây giờ là một con điện trở thôi, 10 ôm. Giờ bấm nguồn lên nè. Chuẩn 12V. Chuẩn 12V hoặc là kiểu như là 1 A đang tải 1 A nè. Bây giờ là hai con điện trở 10 ôm song song, còn phải 2 A nè. 10 12 mà chia cho 5. 12 chia cho 5 thử có lên được không? Ồ, nó cắt, nó quá tải, nó cắt nè. Cắt quá tải nè.